Đây, giới thiệu anh em một mẫu Zippo có thể nói là độc quyền cho một hãng thuốc lá có tên là Mist Seven, chúng ta quen gọi là Mevius, thì được đặt được sản xuất tại thị trường Nhật luôn, dành cho thị trường Nhật. Đây, giấy tờ bảo hành của Zippo cho thị trường Nhật, đỏ full hộp thị trường Nhật nha anh em. Rất là đẹp, màu đỏ. Hàng chính hãng 100%. Thì chiếc Zippo em xin giới thiệu đó là Zippo của hãng Mist Seven, dòng Slim Armor, vỏ dày mạ bạc. Bản này thì được dành cho thị trường Nhật, rất là đẹp. Đầu bằng đít bằng, mình quen gọi là vinh tạc, đầu bằng đít bằng. Chiếc Zippo này thì được hãng được sản xuất vào năm 2010, có màu Armor vỏ dày năm 2010. Thì chiếc Zippo này được Mevius có thư giới thiệu luôn. Mevius và Zippo joined together to introduce the Slim Zippo Armor, the Slim Armor Zippo. Đó là chiếc Zippo này được hãng thuốc lá Mist Seven và Zippo hợp tác với nhau để sản xuất ra dòng Slim, cho nên là Slim Armor này thì nó đầu bằng đít bằng, bản vinh tạc, rất đẹp, được mạ bạc. Bên hông có khắc Mist Seven hãng. Vỏ ruột trùng cả tháng lẫn năm cho anh em khó tính luôn. Đó, quá đẹp. Chủ đề rất đáng sưu tầm, bởi vì theo anh đánh giá đây có thể là một bản độc quyền của Mist Seven hợp tác với lại hãng Zippo cho ra mẫu bật lửa, cho ra mẫu Zippo này. Bởi vì khi mà mình nhắc đến Zippo Armor 2010 thì đa phần người ta lại nhắc tới thương hiệu Mist Seven này, chúng ta quen gọi là Mevius. Một bên là mạ bạc dày nhám, còn một bên là bóng, rất đẹp. Hàng mới 100%, không một vết cấn mớp, chưa một lần chăm xăng, rất đáng sưu tầm. Bản này gần như là bản độc quyền của, khi mà nhắc tới Slim Armor Zippo thì người ta lại nhắc tới thương hiệu Mist Seven, rất đẹp. Hộp toàn bộ. Bản này là dành cho thị trường Nhật, của thị trường Nhật. Có hộp cũng được gọi là cho chiếc Zip, cho Mist Seven luôn. Trên Mist Seven, dưới màu đen Zippo. Một chiếc Zippo nguyên đại nguyên kiện, rất đẹp. Vì là thị trường Nhật cho nên là thị trường nội địa Nhật cho nên là giấy bảo hành, hướng dẫn sử dụng đều là tiếng Nhật 100%. Ngoài ra trên bao bì chúng ta còn một cái tem rất là lạ của Zippo, nhìn ảo ma Canada thiệt. Rồi, tổng chào anh em.